Hát Rê Băng, động lực từ niềm tự hào tên gọi thành phố mang tên Bác. Hát Rê Băng vừa có một thập kỷ tăng trưởng liên tục, dấu mốc của chặng đường này gắn với thay đổi chiến lược cao chục năm trước, nâng tầm động lực từ niềm tự hào tên gọi thành phố Hồ Chí Minh, thành phố mang tên Bác. Một thập kỷ trước cũng là giai đoạn kinh tế Việt Nam và hoạt động ngân hàng nói riêng trải qua thách thức vô cùng lớn. Cũng chính là thời điểm Hát Rê Băng, ngân hàng gắn với niềm tự hào thành phố mang tên Bác khởi đầu một hành trình ấn tượng. Sau quyết định đổi tên thành Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh vào năm 2011, với tiềm lực tài chính mới và mạnh, xác định tầm nhìn chiến lược, Hát Rê Băng bắt đầu vươn mình, bước cụ thể hóa đầu tiên đến ngay một năm sau đó. Năm 2013, Hát Rê Băng thực hiện thành công kế hoạch sáp nhập Đại Á Băng và mua lại công ty tài chính 100% vốn nước ngoài SGVF, nay là công ty tài chính tiêu dùng HD Sài Gòn. Năm 2020, gắn với chiến lược tiên phong chuyển đổi số được triển khai khá sớm, Hát Rê Băng cụ thể hóa hướng gợi mở trên với Happy Digital Bank, ngân hàng số hạnh phúc. 10 năm trong thập kỷ vàng đồng hành cùng thành phố Hồ Chí Minh và cả nước, Hát Rê Băng đã tăng trưởng lũy kế kép bình quân 67% trên năm, mức cao nhất thị trường, là một trong những ngân hàng có sự kiện và niềm yết trên sàn HOSE nổi bật vào năm 2018, nhanh chóng lọt vào 20 cổ phiếu vốn hóa lớn nhất sàn HOSE, nối tiếp sau một thập kỷ dẫn đầu tăng trưởng. Tại đại hội cổ đông năm 2023 vừa qua, ông Phạm Quốc Thanh, tổng giám đốc Hát Rê Băng cho biết, năm 2022 với nhiều thách thức của kinh tế, Hát Rê Băng đã hoàn thành lợi nhuận 105% kế hoạch, các chỉ số an toàn hoạt động đều cao hơn quy định, cũng như các tỷ suất sinh lời ở top đầu hệ thống. Đây cũng là cơ sở để Hát Rê Băng tự tin thực hiện thành công nhiệm vụ quan trọng của ngân hàng nhà nước giao, tham gia hỗ trợ và tái cơ cấu ngân hàng được chuyển giao bắt buộc. Cùng với nhiệm vụ này là các chỉ tiêu kinh tế đầy tham vọng, trong đó chỉ tiêu lợi nhuận tăng trưởng tới 29%. Trước hết, chính tên gọi thành phố Hồ Chí Minh, thành phố mang tên Bác là niềm tự hào, động lực trong gốc rễ xây dựng và phát triển của Hát Rê Băng hơn 30 năm qua.